hoa mình nhá. Hôm nay mình có mua hoa màu trắng nhá, mình có mua hoa màu đỏ nhá. Mình có mua hoa màu cam nhé. Mình có mua hoa màu đỏ nhé. Mình có mua hoa hồng đỏ nhé. Mình có mua hoa hồng nhạt nhé. Màu xanh lá. Mình cảm ơn màu vàng nhé. Mình thử hiểu hoàn hóa xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video.